Nghệ An, dân nghe còi báo động là kéo nhau đi trốn. Suốt 4 tháng qua, người dân xóm 9, xã Bài Sơn, huyện Đô Lương, Nghệ An sống trong hoang mang lo lắng vì hàng ngày phải chung sống với những tiếng nổ mìn, đinh tai, nhức óc tại mỏ đá phục vụ nhà máy xi măng sông Lam. Nhà một bên, mìn nổ một bên. Theo quan sát của chúng tôi, địa điểm nổ mìn cách nhà dân cư ít nhất, gần nhất là khoảng 200 mét. Một bên là hàng chục hộ dân sinh sống, một bên là bãi mìn đánh đá, nhưng không có bất kỳ một thiết bị che chắn bảo vệ mỗi trận nổ mìn. Mặt đất rung chuyển, đá bắn tung tóe bay cả ở khu dân cư khiến mọi người vô cùng hoang mang lo lắng, và có không ít trường hợp nổ làm đá bắn trên nhà, xuống vườn, hư hỏng tài sản của người dân. Chị Trần Thị Hương, xóm 9, xã Bài Sơn, sống cách điểm nổ mìn khoảng 300 mét kẻ. Hôm đó tôi đang nấu ăn dưới bếp thì nghe tiếng còi báo động nổ mìn, sau đó là những tiếng nổ ầm ầm khiến cả ngôi nhà lắc. Tức thì tôi nghe tiếng động lớn trên nhà, chạy lên thấy một hòn đá to bằng nắm tay rơi xuống đạp vào. Nam Vi nói: có cùng tâm trạng anh Thái Đức Trúc cho biết gia đình tôi đã bị 3 hòn đá to như nắm tay rơi xuống vườn phía sau. Nhà có con nhỏ nên tôi rất lo sợ. Để đảm bảo an toàn cho bà con, mỗi lần nghe còi báo động là gia đình sẽ đưa con đi trốn. Bà con nơi đây còn hết sức bức xúc bởi vì nổ cây không động làm nứt nhà cửa. Nhà tôi mới xây dựng được 3 năm, nhà tạm và tường bao vừa xây xong, chưa thanh toán tiền nợ, thế mà mình nổ cây chấn động rung lắc khiến cả 3 công trình đều có nhiều điểm nứt. Chưa hết, người dân còn lo lắng xóm gần điện nổ mìn sẽ có những ảnh hưởng lâu dài tới con cháu. Anh Nguyễn Văn Hải lo lắng gia đình tôi có 3 con, đứa lớn năm nay 16 tuổi, 2 đứa còn lại chỉ mới 11 và 3 tuổi. Chờ mỗi lần nghe tiếng động là đứa nhỏ giật mình hoảng sợ. Nhà máy chỉ mới bắt đầu hoạt động, mình sẽ còn nổ. Sống gần như thế này, gia đình tôi rất lo các con sẽ bị ảnh hưởng, rất mong muốn sống có giải pháp giải quyết. Xong như vậy, hộ dân bị ảnh hưởng được biết, còn dân sống chín có khoảng 5 sống một khoảng 300 nhân khẩu thì có đến 24 hộ có đất phản ánh bị ảnh hưởng do mình nổ. Sự đơn thư này đã được chính quyền địa phương chuyển đến nhà máy xi măng sông Lam. Trưởng xóm 9 ông Hoàng Văn Tý cho hay ngày 10 tháng 11 nhà máy tổ chức đối thoại với người dân và sẽ hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của mình và tổ chức kiểm tra thực tế để có phương án hỗ trợ cho người dân. Đến nay những ảnh hưởng của mình đã cơ bản được hạn chế, nhưng vẫn không thấy khi nhà máy về kiểm tra thực tế. Theo ông Nguyễn Song Hào, phụ trách phòng hành chính nhà máy xi nghiệp Sơn Lâm, nhà máy cho nổ mìn để xây dựng bãi đỗ xe từ khoảng giữa tháng 7 năm 2016. Địa điểm nổ mìn cách nhà dân cư khoảng 250 đến 300 mét. Thời gian nổ từ 11 giờ 30 đến 12 giờ 30 và từ 15 giờ 30 đến 16 giờ 30. Mìn nổ có ảnh hưởng đến tiếng động, làm nứt nhà và một số hộ dân đã rơi vãi thì chỉ một vài trường hợp. Nhà máy thống nhất với Ủy ban nhân dân xã Bài Sơn đi kiểm tra thực trạng các hộ dân để có phương án hỗ trợ. Tuy nhiên đến chiều ngày 22 tháng 11, Ủy ban nhân dân xã vẫn chưa bố trí được lịch cụ thể. Về lâu về dài, nhà máy mong muốn chính quyền sớm có phương án tái định cho 19 hộ bị ảnh hưởng trực tiếp. Nhà máy chỉ mới đi vào hoạt động, người dân sống cận kề không có tránh được ảnh hưởng. Ông Hào cho hay. Ông Nguyễn Hải Quang, chủ tịch xã
bài sân khẳng định việc nổ mìn phá đá ngay tiếng động lớn làm nứt nhà và đã bay một khu dân cư đó là một nhà máy xi măng sông Năm, và xã cũng đã thống nhất kiểm tra thực trạng nhà dân để có phương án hỗ trợ. Tuy nhiên tuần vừa qua do bận công việc, xã không bố trí được cán bộ đi nên lùi lịch sang tuần sau. Hiện nhà máy đã cam kết giảm lực lượng nổ mìn. Thay đổi giờ nổ về lâu dài, xã sẽ kiến nghị với huyện, tỉnh sớm di dời những hộ dân bị ảnh hưởng trực tiếp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hãy like, subscribe và share để tiếp tục xem video mới nhé.